Xin chào quý vị và các bạn. Rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin bóng đá trên kênh Hà Phương TV. Sau đây là tổng hợp những tin chính. MU chao đảo trước đại chiến Chelsea. Đại dịch Corona khiến tân binh Odion Ighalo trở thành cái tên bị lãng quên ở MU, thậm chí phải tập luyện một mình vài ngày trước thềm đại chiến với Chelsea. MU đang có chuyến tập huấn ngắn ngày tại Marbella, Tây Ban Nha, nhưng Odion Ighalo, cầu thủ vừa gia nhập Quỷ Đỏ, dưới dạng cho mượn ở kỳ chuyển nhượng mùa đông không thể đồng hành cùng các đồng đội. Nguyên nhân vì tiền đạo 30 tuổi đã thi đấu ở Trung Quốc nơi bùng phát đại dịch viêm phổi cấp Corona khiến toàn thế giới nói chung và làng bóng đá nói riêng chao đảo. Hiện tại, hơn 60.000 người đã nhiễm virus corona, bao gồm 59.600 trường hợp ở Trung Quốc, 1.368 người tử vong, bao gồm 242 người chỉ trong ngày 12 tháng 2. Chiều 12 tháng 2, một phụ nữ đến từ London cũng được xác định dương tính với virus corona và nâng tổng số ca dương tính ở Anh lên con số 9. Theo kế hoạch ban đầu, Ighalo sẽ ở lại trung tâm huấn luyện Carrington, luyện tập một mình. Tuy nhiên trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, mới đây ban lãnh đạo MU quyết định cấm cửa tiền đạo 30 tuổi tới Carrington. Phát ngôn viên của đội chủ sân Old Trafford khẳng định động thái này đơn giản là biện pháp phòng ngừa trường hợp xấu nhất để chờ đợi những diễn biến tiếp theo. Ighalo chỉ tham gia tập luyện với câu lạc bộ sau khi hoàn tất quá trình cách ly kéo dài 14 ngày, dành cho những người từng có mặt ở Trung Quốc. Trang Mirror tiết lộ do không được tham gia tập huấn cũng như bén mảng tới Carrington, cựu cầu thủ Watford buộc phải tập luyện với huấn luyện viên riêng tại một trung tâm taekwondo để duy trì thể lực. Chính điều này khiến người hâm mộ MU lo ngại anh khó có thể góp mặt trong trận đại chiến với Chelsea. Hộp vòng 26 Premier League vào ngày 18 tháng 2 do không có thời gian hòa nhập cùng đội bóng mới. Hiện tại, MU xếp thứ 8 Premier League 35 điểm, kém nhóm dự Champions League 6 điểm và trải qua chuỗi 3 trận không thắng liên tiếp. Trong bối cảnh khó khăn, hàng công Quỷ Đỏ còn đối mặt với cuộc khủng hoảng trầm trọng khi Marcus Rashford chấn thương và ngồi ngoài 3 tháng, Anthony Martial không đạt phong độ cao. Vì vậy, Ighalo gần như là niềm hy vọng cuối cùng của huấn luyện viên Solskjaer trong giai đoạn cuối mùa. MU thâu tóm siêu sao, Coutinho rớt giá, Cavani miễn phí có đổ bộ. Harry Maguire, Bruno Fernandes là những dấu hiệu rõ ràng nhất về việc MU sẵn sàng phá kết để chiêu mộ các ngôi sao lớn. Nhưng sẽ là hợp lý hơn nữa, nếu như giới thượng tầng Quỷ Đỏ biết chọn lọc mục tiêu một cách hợp lý. Bruno Fernandes không phải là sự thay thế của Paul Pogba. Tiền vệ người Bồ Đào Nha đến với MU vào tháng 1 ở thời điểm lỗ hổng nơi hàng tiền vệ của Quỷ Đỏ bị phơi bày trong nhiều tháng. Và nếu cần một sự thay thế trong trường hợp Pogba ra đi thì nhiều khả năng một người Pháp khác sẽ đổ bộ xuống Old Trafford để đảm trách vai trò mà Pogba bỏ lại. Đó là Corentin Tolisso, cầu thủ 25 tuổi từng vô địch thế giới năm 2018 cùng đội tuyển Pháp nhưng đang bị Bayern Munich ghẻ lạnh. Theo tờ Daily Mail, MU sẽ phải chiến đấu với Arsenal một cách quyết liệt để mua lại bản hợp đồng 35 triệu bảng của Bayern Munich, nhưng hơn nữa Quỷ Đỏ còn muốn sở hữu một cầu thủ khác cũng đang khoác áo Bayern dưới dạng cho mượn, Philippe Coutinho. Thì thực đây sẽ là thời điểm tuyệt vời để MU chiêu mộ Philippe Coutinho, nếu Quỷ Đỏ thật sự muốn có siêu sao người Brazil. Còn nhớ ở đại chiến tứ kết lượt về Champions League năm 2018-19 giữa Barca và MU, Coutinho có một màn trình diễn tuyệt hảo như để mời gọi người Manchester. Khi ấy, Phó Chủ tịch Ed Woodward và bộ sậu MU có mặt trên khán đài sân Nou Camp có lẽ đã đi đến thống nhất về quyết tâm theo đuổi Philippe Coutinho. Đó là tình huống Coutinho tung ra cú sút xa tuyệt đẹp hạ gục De Gea, ấn định tỷ số 3-0 cho Barca. Tuy nhiên, trong phiên chợ hè 2019, MU lại chần chừ. Mùa giải năm 2019-20, Quỷ Đỏ không thi đấu ở Champions League. Thêm nữa tình hình tài chính của đội bóng cũng không thực sự dư dả. Nhưng thêm một mùa giải thất bát nữa, Phó Chủ tịch Ed Woodward hiểu rằng nếu MU không mau chóng trở lại top 4, chính chiếc ghế của ông cũng sẽ lung lay dữ dội. Theo Daily Mail, Philippe Coutinho là cầu thủ suy giảm giá trị nhiều nhất thế giới bóng đá trong năm vừa qua. Tính đến hiện tại, trang thống kê và thẩm định cầu thủ Transfermarkt định giá Coutinho chỉ còn 63 triệu bảng, trong khi Barcelona phải mua cầu thủ người Brazil này từ Liverpool với giá 145 T. Diệu bảng tháng 1 năm 2018. Cavani nằm trong tầm ngắm của MU. Cũng theo Daily Mail, MU đang đàm phán với đại diện của tiền đạo Edinson Cavani. Tiền đạo người Uruguay sẽ hết hạn hợp đồng với PSG vào tháng 6 tới đây. Thế nên ngay từ thời điểm này, Cavani và người đại diện được phép đàm phán với bất cứ đối tác nào.
Trong tháng 1 vừa qua, MU và Atletico cạnh tranh gay gắt để sở hữu chân sút đón sinh nhật tuổi 33 vào ngày 14 tháng 2. Tuy nhiên, bản thân Cavani muốn ở lại PSG đến cuối mùa, để hy vọng mùa giải cuối cùng mà anh còn thuộc biên chế đội bóng thành Paris, và có thể chinh phục danh hiệu Champions League. Ngoài ra, khi ấy ban lãnh đạo PSG cũng cố gắng ngăn cản thương vụ này, do còn phải chia sức ở nhiều mặt trận. Mới đây, tờ L'Équipe khẳng định Cavani vừa khước từ lời đề nghị của Inter Miami và bày tỏ mong muốn tiếp tục chơi bóng ở môi trường đỉnh cao của châu Âu. Inter Miami chính là câu lạc bộ có cổ phần của David Beckham huyền thoại từng chơi cho MU. Liverpool quyết trói chân Van Dijk, kinh ngạc siêu hợp đồng 1,5 nghìn tỷ. Liverpool coi việc gia hạn hợp đồng với trung vệ Virgil van Dijk là ưu tiên hàng đầu của đội bóng thời điểm hiện tại. Nguồn tin từ Daily Mail cho hay, Liverpool quyết tâm giữ chân bằng được trung vệ Virgil van Dijk bằng M. Một bản hợp đồng mới có thời hạn 5 năm có giá trị lên tới 50 triệu bảng Anh, khoảng 1,5 nghìn tỷ đồng Việt Nam. Van Dijk còn 3 năm trong hợp đồng cũ với đội chủ sân Anfield, khi anh ký một hợp đồng 5 năm vào thời điểm gia nhập đội bóng vào tháng 1 năm 2018 với giá 75 triệu bảng. Mức lương của Van Dijk sẽ được tăng từ 125.000 bảng tuần lên 150.000 bảng tuần. Dù đây không phải là mức lương quá ấn tượng so với tầm của Van Dijk, nhưng rõ ràng là động thái rất thiện chí của Liverpool, đặc biệt là sau những gì trung vệ người Hà Lan đã thể hiện tại sân Anfield. Việc gia hạn với Van Dijk cũng là ưu tiên hàng đầu của các ông chủ Liverpool. Van Dijk ra sân không thiếu phút nào cho Liverpool ở ngoại hạng Anh mùa giải năm nay. Phong độ tuyệt vời của anh và các đồng đội đang giúp Liverpool đứng đầu bảng và băng băng về đích với 22 điểm bỏ xa đội xếp sau. Hiện tại, Liverpool cũng đang sở hữu hàng thủ tốt thứ 2 trong 5 giải vô địch quốc gia hàng đầu châu Âu với 15 bàn thua sau 25 trận, nhiều hơn 1 bàn so với Real Madrid nhưng đá nhiều hơn 2 trận. Với những gì đang thể hiện, Van Dijk đang được Juventus theo dõi, nhất cử nhất động. Đội bóng Italia sẵn sàng chi ra 150 triệu bảng để chiêu mộ Van Dijk. Ban lãnh đạo Juventus tin Van Dijk có thể giúp mở ra thời kỳ mới, sau khi chứng kiến anh góp phần phục hưng Liverpool. Với mức lương vào khoảng 10 triệu bảng một năm nếu ký hợp đồng mới, Van Dijk vẫn kém khá xa so với David De Gea, cầu TH. Thủ nhận lương cao nhất ngoại hạng Anh vào thời điểm hiện tại với mức lương 18,4 triệu bảng một năm. Người xếp sau De Gea là tiền vệ Mesut Ozil của Arsenal với mức lương 16,6 triệu bảng một năm. Nếu lên ngôi vô địch ngoại hạng Anh mùa này, Van Dijk và các đồng đội sẽ có cơ hội được nhận khoản thưởng 4 triệu bảng của ban tổ chức giải đấu dành cho đội bóng vô địch. Khoản thưởng này sẽ được chia dựa theo số lần ra sân của mỗi cầu thủ. Những người thường xuyên đá chính như Van Dijk sẽ thuộc nhóm nhận thưởng cao nhất và sẽ bỏ túi khoảng 150.000 bảng. Một số những tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin bóng đá ngày hôm nay. Quý vị và các bạn tiếp tục ủng hộ và đồng hành cùng với chúng tôi bằng cách bấm vào nút đăng ký subscribe và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất nhé.